mua thêm một cái ba lô cùng tông màu với đôi giày của mình luôn. Mình rất là háo hức vì đây là chuyến đi đầu tiên của mình trong năm 2021, cho nên mình muốn mọi thứ phải thật là đẹp. Sau khi xe đi được khoảng 50 phút thì xe có ghé lại trạm dừng chân để chúng ta có thể ăn sáng hoặc vệ sinh cá nhân. Chúng ta sẽ có tổng cộng 15 phút ở đây cho nên mọi người tranh thủ thời gian nhé. Và theo mình thấy thì trạm dừng chân này rất là khang trang, sạch sẽ. Chứ còn 2 năm về trước khi mình đi thì xe có ghé lại ở một trạm dừng chân khác. Mà cái trạm dừng đó theo mình thấy thì nó nhỏ hơn và sạch sẽ hơn rất nhiều. Do là sáng hai chị em tranh thủ đi sớm và ở trạm xe cũng không có bán đồ ăn, cho nên bây giờ hai chị em mua đồ ăn sáng ở đây luôn để xem nó như thế nào. Thì mình thấy đồ ăn giá hợp lý và chất lượng cũng được. Nhân viên ở đây rất là vui vẻ và nhiệt tình. Đúng 10 giờ thì mình đã có mặt tại khách sạn và bây giờ thì mình sẽ đi vào bên trong để làm thủ tục nhận phòng. Mình nghĩ là còn khá là sớm, không biết khách sạn có cho mình nhận phòng trước không nữa. Nhưng không sao, nếu chưa được nhận phòng thì mình sẽ gửi hành lý và đi tham quan trước vậy. Và do còn khá là sớm nên khách sạn chưa cho mình nhận phòng được, nên mình và chị mình quyết định là sẽ đi tham quan trước và sau đó đi ăn trưa luôn, do là cũng gần đến giờ trưa rồi. Và mình đã nhờ bạn lễ tân khách sạn thuê giúp mình một chiếc xe máy, do là mình đi vào ngày cuối tuần nên giá sẽ là 200.000 cho một chiếc xe tay ga. Và điểm đến tham quan đầu tiên mà mình chọn đó chính là tượng Chúa Kitô Vua, hay còn được gọi là tượng Đức Chúa Giang Tây trên đỉnh núi Tao Phùng. Vì sao mình chọn tượng Chúa làm điểm đến đầu tiên? Vì ở đây có một vị trí mà chúng ta có thể ngắm toàn cảnh thành phố Vũng Tàu rất là đẹp, bằng cách là ta sẽ leo hơn 1.000 bậc thang để lên đến đôi vai của tượng Chúa. Mình chia sẻ với những bạn nào chưa đi nhé. Mình bảo đảm với mọi người là công sức leo núi của các bạn bỏ ra sẽ rất là đáng. Ok, giờ thì theo chân mình nha.
Chị mình tính là không lên, chỉ ở dưới giữ đồ mà thôi. Nhưng do mình nói là trên đây rất là mát và vắng người, cho nên chị mình đã quyết định leo lên và trông có vẻ khá là đuối. Lúc này là mình đang đi xuống và như các bạn thấy thì mình khá là mệt vì buổi sáng chỉ ăn một ổ bánh mì mà thôi. Cho nên bây giờ cố gắng đi thật nhanh xuống núi để đi ăn trưa, nạp lại năng lượng chứ đói quá rồi các bạn ạ. Trước khi đi ăn trưa thì hai chị em mình quyết định là chạy dọc theo cung đường biển để quay cho mọi người xem. Bởi vì khi đến Vũng Tàu thì chúng ta nên chạy dọc theo cung đường ven biển này để ngắm cảnh. Đây là cung đường đẹp nhất ở thành phố Vũng Tàu. Bên cạnh đó thì dọc theo con đường có rất nhiều quán cà phê để chúng ta có thể cùng với gia đình, bạn bè ngồi lại với nhau, vừa thưởng thức một ly cà phê, vừa ngắm phong cảnh tuyệt đẹp nơi đây. Trên đường đi ăn trưa thì hai chị em có ghé qua một tiệm nước khá là nổi tiếng ở thành phố Vũng Tàu, đó chính là rau má Bà Già. Mình rất thích uống rau má, đặc biệt là rau má sữa. Và ở đây menu của họ thì mình thấy cũng khá là đa dạng đó mọi người. Buổi trưa nắng mà có một ly rau má để giải nhiệt thì còn gì bằng mọi người nhỉ? Sau khi uống nước xong thì hai chị em mình quyết định là sẽ đi ăn lẩu cá đuối, là một trong những đặc sản chúng ta nên thử khi đến đây. Gia đình mình mỗi lần đi Vũng Tàu thì đều đi ăn lẩu cá đuối này hết. Ở Vũng Tàu thì mình thấy có rất nhiều quán bán, nhưng mình đọc các review trên mạng thì mọi người thường hay ăn nhất đó là hai quán, là quán Út 10 và quán Hoàng Minh ở số 44 Trương Công Định. Và hôm nay mình sẽ đi ăn ở quán Hoàng Minh, vì quán Út 10 thì gia đình mình đã ăn rồi. Về không gian của quán thì ở đây bản thân mình thấy là không bằng bên quán Út 10. Vì ở đây không gian khá là hẹp cho nên nếu quán đông thì không khí sẽ khá là hầm và nóng. Còn bên quán Út 10 thì có không gian mở nên sẽ thoáng khí hơn. Về phần lẩu thì mình thấy công thức nó cũng giống nhau ấy, cho nên cũng không có gì là khác cả. Sau bữa ăn trưa thì mình quay trở lại khách sạn để nhận phòng. Thật ra là khách sạn đã gọi cho mình nói là có thể nhận phòng từ lúc mình còn đang tham quan ở tượng Chúa cơ. Nhưng mình quyết định là đi ăn trước đã, rồi xong mới về phòng nghỉ ngơi để chiều lấy sức đi chơi. Khách sạn có tổng cộng 6 tầng và phòng của mình sẽ nằm ở trên tầng 3. Phòng của mình là phòng Deluxe Twin và có số phòng là 307. Ok, giờ thì các bạn đã chuẩn bị chưa? Hãy cùng mình bước vào bên trong để khám phá căn phòng nó như thế nào nha.
pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? Khi mình đi khách sạn thì mình rất là thích những chỗ nào mà tủ lạnh đầy đủ đồ ăn và nước uống như thế này. Cái kiểu nó cho mình cái cảm giác là trong phòng luôn luôn có đầy đủ đồ dùng khi chúng ta cần đến vậy đó. Thường thì nguyên một ngày mình sẽ để nhiệt độ phòng thấp nhất có thể để căn phòng luôn mát lạnh. Chỉ khi nào đến tối khi đi ngủ thì mình sẽ điều chỉnh lại nhiệt độ phòng cho thích hợp, mát mát cho dễ ngủ chứ không nên để lạnh quá. Và chia sẻ với mọi người một chút là khách sạn SK Legend Vũng Tàu chỉ mới khai trương vào tháng 10 năm 2020, cho nên tất cả mọi thứ trong phòng còn rất là mới. Cảm giác khi bước vào căn phòng vừa sạch mà còn lại mới toanh như thế này thì rất là hài lòng phải không mọi người? Overthinking, you and I. What do we have to lose? Một điều nữa mà SK Legend Vũng Tàu làm mình rất là thích đó chính là TV của khách sạn có rất nhiều kênh truyền hình trong và ngoài nước và có cả các kênh phim hay nữa. Vào buổi tối sau khi mình đi ăn, đi chơi xong thì mình rất thích về phòng, nằm trên giường và vừa coi phim vừa ăn bánh snack trước khi đi ngủ, kiểu giống như là mình thư giãn cuối ngày vậy đó. Có khen thì cũng có chê, một nhược điểm của khách sạn đó chính là view của phòng. Do là khách sạn nằm lọt thỏm trong các khu nhà cho nên các bạn sẽ thấy hầu như sẽ là nhà dân xung quanh. Mình có tìm hiểu thì khách sạn có phòng Premium Double là có view biển, nhưng tầm nhìn thì cũng bị hạn chế lắm. Đó, thì khách sạn chỉ có một nhược điểm đó mà thôi, còn mọi thứ còn lại đều rất là tuyệt vời. Sau một giấc ngủ trưa thì đến chiều hai chị em quyết định là sẽ đi một vòng thành phố để kiếm đồ ăn vặt và mua trà sữa để ra biển vừa ăn vừa ngắm hoàng hôn. Ở thành phố Vũng Tàu thì các bạn đừng sợ không có tiệm bán đồ ăn mà bạn thích, mà chỉ sợ là các bạn có tìm được hay không mà thôi. Chẳng hạn như tiệm bánh donut này là vô tình hai chị em đang đi trên đường đến tiệm trà sữa thì phát hiện được. Có rất nhiều các bạn trẻ và người dân xung quanh đến mua nhé mọi người. Bánh á, thì cực kỳ ngon luôn, nhưng có điều là chị chủ là người nước ngoài có vẻ không được niềm nở cho lắm. Sau khi mua mọi thứ xong thì hai chị em quay trở lại bãi sau để tìm chỗ ngồi. Lúc đầu mình tính ngồi ở công viên cột cờ, nhưng hôm nay ở đó đang sửa chữa khá là bụi nên hai chị em chạy xuống con đường biển để tìm chỗ. Buổi tối ở đây mọi thứ diễn ra cũng khá là sôi nổi, không thua kém gì trên thành phố đâu. Và mình rất là thích cái không khí về đêm của thành phố Vũng Tàu như thế này.
Đây là quán cà phê Soho đang rất là nổi tiếng ở thành phố Vũng Tàu. Nếu các bạn đi vào buổi sáng thì những ánh nắng chiếu qua khe cửa sẽ làm cho những bức hình chụp của các bạn sẽ rất là đẹp. Ngồi chơi một lúc thì hai chị em thèm đồ ăn hải sản nên đã lên mạng tìm kiếm thì ra quán này. Đây là quán ốc Hiền nằm tại địa chỉ 121 Lý Tự Trọng, phường 3, thành phố Vũng Tàu. Thì mình thấy trên mạng mọi người nhận xét cũng khá là ok đó, như là đồ ăn ngon, giá cả phải chăng, phục vụ chu đáo. Và ở đây thì các loại ốc đều đồng giá là 40.000 một dĩa. Bên cạnh đó thì mình thấy còn có chân gà, tôm, nghêu. Mà công nhận menu của quán đa dạng thiệt, rất là nhiều món luôn mà còn ngon nữa. Nếu như bạn nào đi đông đông khoảng mười mấy 20 người ấy, thì kêu mỗi thứ một dĩa là ok luôn. Hồi nãy trên đường đi tới quán ốc thì mình có thấy ngay vòng xoay tượng đài liệt sĩ trước siêu thị Lotte có hội chợ cuối tuần. Mình thì rất là thích đi hội chợ hoặc siêu thị, bởi vì hồi nhỏ mình được ba mẹ cho đi những cái hội chợ lô tô rồi mấy cái công viên vui chơi giải trí ấy. Cho nên lớn lên chắc bị ghiền nên đi đâu mà thấy có hội chợ là thích lắm. Trong một rừng các gian hàng thì mình thấy có anh này bán giày dép, nhưng ảnh có bán thêm mấy cái sticker như thế này. Mình thì cũng lựa mấy cái nhưng mà có cái là chưa biết về là sẽ dán ở đâu. Sau khi mua sắm và lượn một vòng bên ngoài xong thì mình đi vào bên trong siêu thị để quay cho mọi người xem. Do là cuối tuần nên nhà nhà người người đi mua sắm, đi chơi đông kinh khủng khiếp. Và có một điều rất vui là mình thấy ai cũng tuân thủ việc đeo khẩu trang cả. Ý thức của mỗi người sẽ góp phần cho chúng ta phòng ngừa dịch bệnh hiệu quả hơn. Sau khi về phòng, đánh răng rửa mặt xong thì mình leo lên giường coi phim. Mình thì có thói quen là phải xem phim hay lướt Facebook, YouTube một chút rồi mới đi ngủ. Không biết ở đây có bạn nào có thói quen giống mình không nhỉ? Và thế là ngày thứ nhất của mình tại thành phố Vũng Tàu cũng đã kết thúc. Bây giờ mình sẽ đi ngủ để lấy sức cho ngày mai chúng ta lại tiếp tục đi ăn và tham quan Vũng Tàu trước khi về lại Sài Gòn. Còn bây giờ thì good night everyone. Xin chào tất cả các bạn và hôm nay là buổi sáng ngày thứ hai của mình tại thành phố Vũng Tàu. Đêm hôm qua mình có một giấc ngủ rất là ngon, phần vì thứ nhất là mình cực kỳ mệt sau cả một ngày dài đi chơi và khám phá. Và vì phần thứ hai là chiếc giường của khách sạn khá là êm cho nên mình đã ngủ một giấc rất sâu lấy lại năng lượng cho ngày hôm nay. Và bây giờ mình và chị mình đang đi xuống sảnh khách sạn để ăn buffet sáng tại nhà hàng. Nói là nhà hàng vậy thôi chứ khách sạn họ chia ra một góc nhỏ dưới sảnh để làm nơi cho mọi người ăn sáng. Và bây giờ thì mình sẽ quay cho mọi người xem. Mình rất ấn tượng là tuy lượng khách không nhiều nhưng khách sạn vẫn chuẩn bị nhiều món ăn. Như mình thấy là có mì Ý, mì xào Singapore, cơm chiên hải sản, thịt xông khói.
Nói chung là có cả món Âu, món Á, tráng miệng vân vân và vân vân, rất là chu đáo luôn. Sau khi ăn sáng xong thì hai chị em quyết định là sẽ chạy lên ngọn hải đăng Vũng Tàu nằm trên đỉnh núi Tàu Phùng để quay cho mọi người xem. Vì đây cũng là một trong những địa điểm mà chúng ta có thể quan sát và ngắm toàn cảnh thành phố Vũng Tàu bên dưới. Các bạn có thể đi theo Google Maps để lên ngọn hải đăng, đường cũng dễ đi thôi nên các bạn đừng lo gì nha. Dọc theo con đường lên núi thì hai bên cũng có rất nhiều chỗ cho các bạn chụp hình, ngắm cảnh. Các bạn nên đi vào sáng sớm vì có ánh sáng tự nhiên sẽ làm cho bức hình của bạn đẹp hơn. Và có một điều nữa là các bạn có thể lên ngọn hải đăng vào ban đêm. Vào buổi tối thì các bạn chụp hình sẽ không có được đẹp, nhưng bù lại thì các bạn có thể ngắm nhìn thành phố Vũng Tàu bên dưới lên đèn rất là lung linh và sặc sỡ. Xui một cái là hôm mình đi thì trên ngọn hải đăng họ đang sửa chữa cái gì đó nên họ đóng cổng và không cho mọi người tiếp tục đi lên nữa. Xui dễ sợ, lâu lâu mới có dịp xuống Vũng Tàu mà lại không được lên ngọn hải đăng. Sau đó thì hai chị em mình đành vào ngồi ăn trứng lòng đào với sữa chua ngay chỗ cổng luôn. Ở đây kiểu như họ tập hợp các hàng quán lại với nhau vậy đó, bán đủ loại đồ ăn vặt và nước giải khát. Nhưng ở đây lại nổi tiếng với món trứng lòng đào và sữa chua. Hai chị em mình thì cũng ăn thử nhưng bản thân mình thấy thì trứng cũng bình thường thôi, nhưng sữa chua thì lại ngon. Ăn xong thì hai chị em mình chạy xe dọc theo con đường ven biển để ngắm cảnh. Mình càng đi xa trung tâm thì hai bên đường sẽ không còn nhà hay khách sạn nữa, mà sẽ là những bờ biển mà chúng ta có thể phóng tầm mắt xa tận ngoài khơi để ngắm nhìn những con tàu đánh cá, chở hàng đang từ từ di chuyển. Và cảnh vật đó rất là đẹp nên mình đã xuống xe và quay lại cho mọi người xem. Và bây giờ thì hai chị em sẽ đi mua đặc sản ở thành phố Vũng Tàu về làm quà cho mọi người ở nhà. Bật mí với các bạn thì đó không phải là hải sản đâu nha, mà đó là bánh bông lan trứng muối và mình thường hay mua ở tiệm bánh gốc Cục Điện. Và tiệm này rất là nổi tiếng vì đã có mặt ở đây 53 năm rồi đó mọi người. Sau khi về phòng dọn đồ nghỉ ngơi một chút thì đúng 12 giờ mình xuống sảnh check out và nhờ bạn lễ tân đặt một chuyến xe về lại Sài Gòn giúp mình. Và chuyến về thì mình vẫn sử dụng nhà xe Toàn Thắng làm phương tiện di chuyển. Và chuyến xe chiều về ngày hôm đó chỉ chở đúng hai chị em mình thôi. Mình nghĩ chắc có lẽ thứ bảy lượng khách từ Sài Gòn ra Vũng Tàu chơi mới đông, chứ chiều về thì như các bạn thấy đó. Và hiện tại thì mình đang có mặt tại Sài Gòn. Mình cũng gần về đến nhà rồi các bạn. Và chuyến đi 2 ngày 1 đêm của mình tại thành phố Vũng Tàu cũng đã kết thúc. Xin gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả mọi người đã xem hết video và ủng hộ mình trong những vlog vừa qua.
Tất cả sự ủng hộ của các bạn là động lực để mình cho ra những sản phẩm hay và chất lượng hơn nữa. Một lần nữa xin cảm ơn và chúc mọi người luôn gặp nhiều niềm vui, may mắn và thành công trong cuộc sống. Xin chào tạm biệt các bạn và chúng ta sẽ gặp lại nhau trong những vlog tiếp theo.